5 cảnh hôn cháy bỏng của Đàm Tùng Vận trong các bộ phim. Có những Mỹ Nam nào đã đóng cặp với cô là nữ diễn viên chuyên trị dòng phim thanh xuân. Đàm Tùng Vận thực chất có khá những cảnh hôn thú vị cùng bạn diễn nam. Có cảnh vô cùng đặc sắc, nhưng cũng có một số khoảnh khắc không được đánh giá cao. Cùng xem bạn diễn nào đã mang lại cảnh hôn hay nhất cho sự nghiệp của Đàm Tùng Vận. Nam, Lâm Canh Tân, Xin gọi tôi là tổng giám là dự án phim nhạt nhòa nhất của Đàm Tùng Vận trong những năm gần đây. Không chỉ có hình tượng nhân vật nữ giám đốc không phù hợp, Đàm Tùng Vận còn thiếu kết nối với bạn diễn Lâm Canh Tân, dẫn đến cảnh hôn được đánh giá là tệ nhất của nàng Tiểu Hoa. Lâm Canh Tân gần như không tỏ ra có hứng thú khi khóa môi, đàn em, ngược lại Đàm Tùng Vận cũng khá gượng gạo khi tìm vị trí thoải mái nhằm hoàn thành cảnh quay. Cốt truyện và bối cảnh của Xin gọi tôi là tổng giám có nhiều điểm tương đồng với hai bộ phim truyền hình ăn khách trước đó của Hàn Quốc như Thư ký Kim Sao Thế và Hẹn hò trốn công sở. Nhiều khán giả không khỏi nóng lòng khi được chứng kiến mối tình đẹp giữa chàng tổng giám đốc Đoán và cô thư ký nhỏ nhắn đáng yêu. Liệu dự án này có xây dựng thêm các tình tiết mới, hội nhập tinh hoa từ những giá trị có trước để tạo nên một bộ phim tuyệt vời? Xin gọi tôi là tổng giám là bộ phim đầu tiên mà Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận hợp tác với nhau. Chia sẻ về lý do chọn Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận vào vai chính, đạo diễn Diêu Đình Đình cho biết họ là những chiến binh thực lực, làm việc ăn ý với thái độ tích cực. Mỗi người đều có lối diễn riêng biệt, hóa thân một cách tự nhiên và khiến cho nhân vật của mình sống động hơn. Ngoài ra, câu chuyện tình yêu của cặp đôi thư ký và tổng giám là cả một quá trình dở khóc dở cười với đầy tình tiết ngọt ngào hứa hẹn đem lại nhiều điều thú vị cho người xem. 4. Nhậm Gia Luân là dự án cổ trang hiếm hoi của Đàm Tùng Vận đạt thành công lớn, Cẩm Y Chi Hạ lại có nhiều sạn vì mức độ đầu tư khá thấp, thế nhưng điều đó không thể bao biện cho phản ứng hóa học của cặp chính. Thực chất Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận rất được yêu thích, thế nhưng cảnh hôn của cả hai trong phim lại không xuất sắc đến thế. Thậm chí nhiều khán giả còn cảm thấy nó giả chân, đến mức cứ như Nhậm Gia Luân đang lợi dụng góc quay để hôn giả, trong khi Đàm Tùng Vận thì cứng đờ của người. Tạo hình mới của Đàm Tùng Vận bên phải trong Tiêu Dao khiến khán giả vô tình nhớ đến nhân vật viên Kim Hạ cũng do Đàm Tùng Vận đóng ở Cẩm Y Chi Hạ. Trước thông tin này của Cẩm Y Chi Hạ 2, fan có phản ứng vô cùng trái chiều. Đương nhiên phần lớn khán giả đều mong muốn Nhậm Gia Luân Đàm Tùng Vận tái hợp, thế nhưng cũng rất kỳ vọng vào sự thể hiện của Triệu Đông Trạch. Bên cạnh đó, việc Đàm Tùng Vận có trở lại hay không cũng là dấu chấm hỏi lớn vì sau Cẩm Tâm Tựa Ngọc, nữ diễn viên cũng chưa có dự tính trở lại với thể loại cổ trang. 3. Trung Hán Lương bước sang một dự án cổ trang khác là Cẩm Tâm Tựa Ngọc, Đàm Tùng Vận đã có những cảnh thân mật đáng xem hơn. Rất may, đối diện với cô là bậc thầy cảnh hôn, Trung Hán Lương với tình sử không thể nào bùng nổ hơn trên màn ảnh. Một trong những phân cảnh đáng nhớ của cả hai là khi Từ Lệnh Nghi trao cho Thập Nhất Nương nụ hôn đầu sau bao hiểu lầm không đáng có. Đàm Tùng Vận đã bị Trung Hán Lương hôn, ngấu nghiến, mãnh liệt, sau đó là màn động phòng, chớp nhoáng của đôi nam nữ. Đây có thể xem là cảnh hôn tương đối ổn, dù rằng phản ứng cặp đôi của cả hai trong Cẩm Tâm Tựa Ngọc không thể xem là xuất sắc. Những tập cuối cùng của Cẩm Tâm Tựa Ngọc đã chính thức lên sóng vào ngày 29 tháng 3, mang đến cái kết đẹp cho vợ chồng Hầu Gia sau biết bao sóng gió, cận kề cái chết. Thế nhưng không ít fan nguyên tác vẫn còn luyến tiếc khi có nhiều tình tiết hay bị lược bỏ, nhất là cảnh nóng của La Thập Nhất, Đàm Tùng Vận và Từ Lệnh Nghi, Trung Hán Lương. Cặp đôi Cẩm Tâm Tựa Ngọc có một số cảnh nóng trong nguyên tác. Theo nguyên tác thứ nữ công lược nguồn tư liệu tạo nên Cẩm Tâm Tựa Ngọc, Từ Lệnh Nghi đã không kiềm lòng được trước vợ, cứ rào trước đón sau để có thể cùng nhau thân mật. Tuy nhiên, vì đang trong giai đoạn để tang đại thái thái, La Thập Nhất phải thủ tiết và không được làm chuyện 18 cộng cùng chồng. Vì lẽ đó,
cô đã ra sức chống cự mặc cho nam chính liên tục quyến rũ, làm chuyện khiến ai đọc cũng đỏ mặt. Trích một số đoạn từ chương 378 của Thứ Nữ Công Lược, nguyên tác của Cẩm Tâm Tượng Ngọc. Từ Lệnh Nghi thấy sắc mặt nàng đỏ bừng, không dám quá phận, vội vàng ôm nàng vào ngực, dùng chăn bao nàng lại, vừa hôn, vừa dụ dỗ, cho ta nhìn một chút thôi. Có lẽ do cảm thấy sức nặng bị đè trên người, Thập Nhất Nương giãy giụa một chút, bả vai tuyết trắng mượt mà bên trong y phục bị Từ Lệnh Nghi cởi lộ ra, phơi bày ra bên ngoài không khí, tỏa ra mùi thơm ngọt ngào. Từ Lệnh Nghi bỗng nhiên nghĩ đến chất lòng ngọt ngào của quả bạch đào mà khi hắn còn nhỏ được thường ở trong cung. Thập Nhất Nương chưa từng bị người khác đối xử như thế. Đầu tiên là kéo chăn che trái hở phải, sau khi nhìn thấy càng nói càng không nghiêm túc, thấy có cơ hội liền đẩy Từ Lệnh Nghi rồi chạy. Kết quả bị Từ Lệnh Nghi đưa tay bắt được quay trở lại, còn thuận thế bị đặt ở dưới thân hắn. Tình thế hết sức nguy cấp, lúc đang hỗn loạn mơ mơ màng màng, có người ở bên tai nàng nói, Mặc Ngôn, nơi này là Vĩnh Bình Hầu Phủ, nàng là thê tử của Từ Lệnh Nghi ta. 2. Vương Khải, trong bộ phim mới nhất Hướng Gió Mà Đi, Đàm Tùng Vận đã gây ấn tượng với hình tượng nhân vật trưởng thành. Thực tế, Trình Tiêu là một cô gái mang đầy khát khao, chủ động trong mọi chuyện, trong đó có cả tình yêu. Sau bao nhiêu sóng gió, bản thân cô đã khẳng định được lòng mình với Cố Nam Đình. Cảnh Đàm Tùng Vận và Vương Khải hôn nhau dưới trời đêm, vẻ mặt vô cùng hạnh phúc khiến khán giả vô cùng thích thú. Vương Khải là bạn diễn khá tinh tế khi giúp Đàm Tùng Vận có tư thế hôn thoải mái, và bản thân nàng Tiểu Hoa cũng rất chủ động hưởng ứng. So với những dự án ngôn tình tràn ngập trên màn ảnh nhỏ, Hướng Gió Mà Đi có hướng khai thác nội dung mới lạ hơn. Bộ phim mang đến cho khán giả nhiều câu chuyện tích cực về cuộc sống, đồng thời cung cấp một số kiến thức thú vị về ngành hàng không. Thậm chí, Đàm Tùng Vận và đoàn phim Hướng Gió Mà Đi còn lên cả hot search của Weibo với từ khóa liên quan đến chuyện nữ diễn viên nói rằng sẽ ngồi đợi đến lúc nhân vật Trình Tiên mặc áo có 4 sọc trên cầu vai. Từ khóa này có sự khác biệt bởi nó khiến cư dân mạng phải tìm kiếm thông tin về ngành hàng không. Trong các trích đoạn do đoàn phim tung ra thì Trình Tiêu chỉ mặc áo có 3 sọc trên cầu vai. Mà theo quy định, áo có 3 sọc là dành cho cơ phó, còn áo có 4 sọc mới dành cho cơ trưởng. Như vậy, có nghĩa là trong tương lai, nhân vật Trình Tiêu của Đàm Tùng Vận nhiều khả năng sẽ trở thành cơ trưởng. Hướng Gió Mà Đi là dự án đánh dấu sự trở lại của Đàm Tùng Vận sau quãng thời gian làm mưa làm gió cùng phim Cẩm Tâm Tượng Ngọc. Dẫu vậy, khi mới công bố thông tin về dự án, Đàm Tùng Vận cũng nhận không ít trái chiều vì ngoại hình quá thấp bé nhẹ cân, không phù hợp với hình tượng nhân viên làm trong ngành hàng không. 1. Hứa Ngụy Châu. Cho đến hiện tại, nụ hôn của Đàm Tùng Vận cùng bạn diễn Hứa Ngụy Châu trong Phố Ma Dương Thân Yêu vẫn được xem là đặc sắc, mãnh liệt nhất. Cả hai đã gây ấn tượng từ giây phút đầu tiên với màn khóa môi đầy mạnh bạo dưới mưa. Hứa Ngụy Châu là người cầm lao, dẫn dắt bạn diễn nữ cuốn theo bầu không khí. Đàm Tùng Vận cũng cho thấy hình ảnh nổi loạn hiếm có, thế nhưng vẫn tràn đầy khí chất tuổi trẻ. Phố Ma Dương Thân Yêu là bộ phim truyền hình ảnh nghiệp do Quang Mang, Youku, Truyền thông Thập Gian, Quảng điện Hồ Nam kết hợp sản xuất. Bộ phim sẽ có sự tham gia diễn xuất của dàn diễn viên trẻ tuổi, đang nhận được nhiều sự quan tâm của khán giả. Đàm Tùng Vận, Hứa Ngụy Châu, Ngưu Tuấn Phong, Trần Cẩn, Sử Khả, Tiêu Cương. Từ trước khi có lịch công chiếu chính thức, hàng loạt các tin đồn đã rò rỉ về việc bộ phim sẽ được chiếu độc quyền trên khung giờ vàng của đài Youku. Hứa Ngụy Châu vào vai Âu Tiểu Kiếm, nhân vật truyền kỳ của Phố Ma Dương. Anh gánh vác sứ mệnh quan trọng trên vai nhưng không hề gục ngã, vẫn luôn tiến về phía trước. Với vẻ ngoài thư sinh và năng lực diễn xuất đã được chứng minh qua những dự án điện ảnh trước đó, Hứa Ngụy Châu chính là người được trao nhiều niềm tin cho vai chính này. Đàm Tùng Vận chính là nữ diễn viên vào vai Mã Hiểu Hiểu từ nhỏ đã là con nhà người ta, trong truyền thuyết, được mọi người yêu thích, cũng là đại diện cho những phụ nữ độc lập trong thời đại mới.
Đàm Tùng Vận là nữ diễn viên vừa có nhan sắc lại vừa được công nhận về diễn xuất. Không chỉ có thế, cô nàng còn được yêu ái với khuôn mặt vô cùng baby trẻ trung. Tuy đã 30 tuổi nhưng Đàm Tùng Vận vào vai một cô nữ sinh trung học cũng vẫn vô cùng thích hợp.